Nguyễn ơi, xin chào quý anh em mộ điệu gần xa nha. Hôm nay Duy Nguyễn test cái đờn gửi về cho anh Dương ở Nam Định. Thì cây này là mô pin đũa. Cây này có giá là 4,5 triệu nha quý vị. Đây, tùng của Mỹ ha, càng đàn bắt bồ, có đúc. Mời cả nhà cùng tham khảo cho phần âm sắc nha.